các bạn ơi, nhìn này, ở trong mình đang ở trong công viên có rất là nhiều các bạn cá xinh đẹp này. Thế qua này các bạn ạ, ôi ngắm nhìn các bạn ấy này. Thế qua bây giờ mình phải đi dạo một vòng ở đây xem là có con vật gì không các bạn nhỉ. Bây giờ mình thử đi dạo nha. Ôi hai chú rùa này, hai chú rùa đi chơi à, chú rùa ơi. Xem nào, hai bạn rùa bò đi chơi xem bạn nào thắng nào. À, đây là chú rùa vợ, đây là chú rùa chồng. Chú rùa chồng thua chú rùa vợ rồi nha. Bây giờ bắt hai chú rùa vào đây nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi dạo một vòng nữa này. Ở trong công viên ở xa xăm chúng ta nhìn thấy có những chú hươu, chú trâu đúng không nào. Bây giờ xem nào, chúng ta còn những cái gì nữa nào. Ôi mình nghe tiếng róc rách. Ôi nhiều cá quá các bạn ơi. Bây giờ mình phải đi lấy nước nha. Các bạn nhìn các bạn cá đang nhảy thương không này. Các bạn ơi, các bạn cá ơi, bây giờ về với mẹ chích đi để mẹ chích đi cho các bạn ăn nha. Bây giờ sẽ bắt tất cả các bạn cá này về nha. Đây chú cá to này, xinh không này, to đẹp quá đúng không các bạn ơi. Mồm bạn ấy xinh quá, mồm bạn ấy bạn. Xin chào tất cả các bạn nha. Chúc các bạn một ngày tốt lành, vui vẻ và hạnh phúc nha. Đúng rồi, thường lắm, thả bạn ấy vào đây nào. Ê, chú cá ơi, chú cá đau không? Đau lắm đúng không? Bị đè lên cái đá là đau đấy. Chú cá này mồm xinh không này. Ê, cẩn thận, đây là phân đấy. Ôi, cẩn thận, đè lên phân đấy. Bẩn, nấm, nấm. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tất cả các bạn cá vào nha. Nhìn chú cá xinh đẹp, đáng yêu quá. Ê, bạn cá ơi, bạn đừng nhảy. Bạn đừng nhảy nữa nào. Thôi, ngã bây giờ. Đấy, cho vào đây nha. Chúng ta sẽ bắt tất cả các bạn nào. Một bạn cá này, hai bạn cá này, ba bạn cá rồi. Chú cá dâu đồng là bốn bạn này. Chú cá này đang làm gì đấy? Ôi, nhảy nhiều thế. Năm bạn cá này, sáu bạn này, bảy bạn cá này. Bạn ơi, nhìn ở đây chúng ta có chú cá xinh không này. Chú cá ấy nhỏ mà cái màu của bạn ấy óng ánh lấp lánh luôn này. Thương không này. Về bạn nha, chúng ta sẽ bắt tất cả các bạn cá này vào nha. Mang về để nuôi cho các bạn lớn nhé. Đây, các bạn nhìn chú cá này có đặc biệt sao khác với các bạn không? Đây chính là chú cá mập biển nhỏ nhỏ xinh xinh đấy. Còn đây nữa này, chú cá ba đuôi màu vàng này, xinh lấp lánh luôn đúng không? Là cái mồm nhỏ nhỏ yêu yêu này. Đây chúng ta còn một chú cá nữa. Các bạn cá của chúng ta xinh quá. Hôm nay chúng ta là công viên này, vừa được ngắm các bạn cá coi khổng lồ đang bơi lội ở trong hồ cá siêu to siêu đẹp này. Lại bắt được là rất nhiều các bạn cá luôn, giải cứu được các bạn đấy, để chăm cho các bạn đấy ăn thật no thật lớn để được to như các bạn cá coi kia nha. Thôi tạm biệt tất cả các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video nha. Bye bye các bạn.